Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo vô cùng kịch tính và bùng nổ của Mục Thần Ký, chúng ta sẽ cùng bước vào một bước ngoặt lịch sử chấn động toàn bộ Duyên Khang Quốc. Tần Mục trực tiếp tay cầm bảo kiếm, chém bay thủ cấp của Tân Hoàng đế ngay trước mắt hàng trăm văn võ bá quan và đại diện hai đại thánh địa trong lễ tế trời đăng cơ. Một màn răn đe cuồng bạo này đã lập tức đập tan dã tâm, thâu tóm chính quyền của đạo môn cùng Đại Lôi Âm Tông, đồng thời thiết lập lại một trật tự hoàn toàn mới cho toàn bộ Duyên Khang. Liệu hành động ngông cuồng, chấn động thiên hạ này của tân giáo chủ Thiên Ma giáo sẽ mở ra một kỷ nguyên hoàng kim rực rỡ, hay sẽ đẩy hắn cùng Duyên Khang vào cơn lốc truy sát khủng khiếp nhất từ trước đến nay? Ngay bây giờ, hãy cùng mình khám phá chi tiết diễn biến cực kỳ hấp dẫn này nhé! Sau khi được cứu thoát khỏi tay Như Lai và đạo chủ, Duyên Phong đế dù giữ được mạng sống nhờ sự giúp đỡ kịp thời của Tần Mục và Tư Bà, nhưng các thần tạng trong cơ thể ông liên tục sụp đổ, khiến tu vi bị tổn hại nghiêm trọng. Thấy Tần Mục muốn đưa mình về Đại Khư nhờ Ngọc Diện Độc Vương cứu chữa, Duyên Phong đế liền kiên quyết từ chối vì ân oán cũ năm xưa. Quan trọng hơn, ông không muốn cơ nghiệp cải cách 200 năm của mình cùng quốc sư bị sụp đổ hoàn toàn, nên quyết định bằng mọi giá phải quay trở về kinh thành để phế bỏ nghịch tử. Nghe thấy quyết tâm sắt đá ấy, Tần Mục liền nghĩ ra một kế hoạch ngụy trang vô cùng táo bạo. Hắn rút đao mổ heo già, lập tức ra tay cạo chọc lớp đầu Duyên Phong đế, không còn lấy một cọng tóc. Chưa dừng lại ở đó, hắn lấy vài nén nhang đốt cháy đỏ rực rồi ấn thẳng lên đầu hoàng đế, khiến da đầu bị nhiệt độ cao đốt kêu xì xèo, tạo thành các vết thẹo nhà sư đầy chân thực. Tiếp đó, Tần Mục cạo sạch bộ râu uy nghiêm rồi dùng mực vẽ một vết sẹo đao dài ngoằn ngoèo đâm ngang qua mặt. Chỉ trong chớp mắt, vị hoàng đế uy phong lẫm liệt ngày nào đã biến thành một đại hòa thượng với tướng mạo hung tợn, sẵn sàng phóng lửa đốt nhà nếu nổi giận. Hắn còn đẽo thêm hai thanh đao gỗ sơn, hai màu trắng đen treo sau lưng hoàng đế để hoàn thiện lớp ngụy trang hoàn hảo. Trên con đường tiến về kinh thành, Tần Mục quyết định truyền thụ bá thể Tam Đan công và tạo hóa linh công cho Duyên Phong đế cùng phối hợp tu luyện. Nhờ hiệu quả kỳ diệu của hai bộ công pháp, Duyên Phong đế dần dần khôi phục được sắc mặt hồng hào, thể phách trở nên cứng cáp hơn hẳn, dù các thần tạng sụp đổ vẫn chưa thể tái tạo. Đáng chú ý hơn cả là khi Duyên Phong đế truyền lại Cửu Long đế vương công cho Tần Mục, vị tân giáo chủ Thiên Ma giáo đã nhanh chóng tiếp thu với tốc độ kinh hoàng. Chỉ trong thời gian ngắn, Tần Mục đã có thể vận chuyển khí Cửu Long, biến hóa ra rồng lửa rực cháy bao quanh người, gọi rồng nước dâng trào sóng lớn, thậm chí xé gió gọi lôi đình cuồn cuộn giằng xé bầu trời. Uy lực mỗi đòn tung ra làm Duyên Phong đế kinh ngạc đến mức ngẩn người, không ngờ tuyệt kỹ hoàng thất lại được một giáo chủ ma đạo thi triển nhuần nhuyễn và uy mãnh đến thế. Tuy nhiên, khi đi qua các châu quận như Kỳ Châu và Ung Châu, họ lại tận mắt chứng kiến cảnh tượng hỗn loạn đau lòng. Các tông phái thừa cơ hoàng đế mất tích liền ngóc đầu dậy hoành hành. Đệ tử Kỳ Sơn phái xua đuổi dân lành, tuyên bố đất đai thuộc về tông phái, đồng thời thi triển lôi pháp cuồng bạo để thẳng tay trừng phạt bất kỳ ai dám phản đối. Cùng lúc đó, quan phủ ngừng cứu tế thiên tai, xóm làng chìm trong bế tắc, người nghèo gục ngã vì đói rét nhiều không đếm xuể. Duyên Phong đế nhìn cảnh tượng đó mà căm tức nghiến răng, lòng tràn đầy xót xa, nhưng càng nỗ lực tu luyện hơn để sớm khôi phục lại trật tự. Mặt khác, khi đến Ung Châu, Tần Mục gặp lại đường chủ Tịnh Y Đường là Đoạn Mộc Tĩnh và nghe tin thái tử Linh Ngọc Hạ đã được đạo môn cùng Đại Lôi Âm tự hậu thuẫn, chuẩn bị đăng cơ vào mùng 6 tháng 3. Không những vậy, nghịch tử này còn ký kết hàng loạt hòa ước nhượng địa, cắt 16 châu ở Vân Lộc cho Lang Cư Tư Quốc và giao đất đai cho các tông phái. Tần Mục nghe tin không hề phẫn nộ mà chỉ mỉm cười lạnh nhạt, vì hắn vốn coi mình là phế dân Đại Khư chứ chưa từng coi mình là người Duyên Khang. Thế nhưng, hắn nhận ra thời điểm mùng 6 tháng 3 quả thực rất thích hợp để triệt hạ kẻ phản nghịch. Ngay sau đó, Tần Mục liền dẫn Duyên Phong đế đến một sơn cốc hẻo lánh để tìm quốc sư Duyên Khang. Lúc này đây, sơn cốc bốc lên khí nóng hừng hực cùng mùi thần huyết nồng nặc. Quốc sư Duyên Khang đang bị thương rất nặng sau cuộc chạm trán nảy lửa với một vị thần linh thả thiên tai từ Hồ Lô Thần. Vết thương trên ngực quốc sư liên tục rỉ huyết do thần ý quấy phá. Tần Mục nhanh chóng tận dụng nguồn thần huyết trong hồ nước kết hợp với kiếm hoàn của Câm Gia Gia để triệt tiêu thần thông còn sót lại, tạm thời cầm huyết cho quốc sư. Tiếp đó, Tần Mục lại tiếp tục thi triển tay nghề hóa trang độc đáo của mình. Hắn cạo chọc đầu quốc sư thành hòa thượng với vết bớt màu xanh trên mặt, đồng thời cạo đầu phu nhân quốc sư để biến nàng thành một đạo cô. Bất ngờ hơn, Tần Mục còn lém lỉnh dụ dỗ quốc sư gia nhập Thiên Ma giáo với lý do nếu không đoạt lại được quyền lực thì còn có tay nghề nuôi sống bản thân. Trước tình thế cấp bách và sự thuyết phục khéo léo của phu nhân, quốc sư Duyên Khang chính thức đồng ý gia nhập và được Tần Mục sắc phong làm Thiên Vương thứ tư của Thiên Thánh giáo. Trên đường tiến về kinh thành, Tần Mục tranh thủ trao đổi kiếm pháp với quốc sư Duyên Khang. Hắn thi triển hai chiêu kiếm đồ là kiếm Lý Sơn Hà và nhất kiếm Khai Hoàng Huyết Ung Dương. Quốc sư nhặt cành cây làm kiếm, dựa trên tư tưởng cải tiến võ học để chỉ ra các sơ hở và dẫn dắt chiêu thức cho Tần Mục. Sự kết hợp giữa tình cảm bi thương oanh liệt trong kiếm pháp của trưởng thôn và tư tưởng tung hoành mở rộng của quốc sư đã giúp Tần Mục đơm hoa kết trái trong tư duy kiếm đạo, tiến sát ranh giới của một tiểu tông sư. Chẳng mấy chốc, cả nhóm đã tới hầu tập trấn, cách kinh thành chưa đầy trăm dặm. Tại một quầy bánh nướng bên đường, phu nhân quốc sư lo lắng việc thảo luận kế hoạch sẽ bị thám tử phát giác. Bất ngờ, Tần Mục mỉm cười xua tay, ngay lập tức toàn bộ tiểu thương, người bán rau, người mổ lợn xung quanh đồng loạt dừng tay, quay đầu đồng thanh kính chào giáo chủ. Hóa ra, toàn bộ khu trấn này đều là đệ tử Thiên Ma giáo đã gài cắm từ trước. Đến tận cổng kinh thành, quân lính gác cổng cũng là người của giáo phái, giúp cả nhóm dễ dàng lọt vào nội thành trước sự ngỡ ngàng và nghi kỵ của Duyên Phong đế. Vào đúng ngày mùng 6 tháng 3, không khí tại Hoàng Thành vô cùng náo nhiệt nhưng cũng ngập tràn sát khí. Thái tử Linh Ngọc Hạ dẫn đầu văn võ bá quan lên thiên đàn làm lễ tế trời. Hai đại diện của đạo môn và Đại Lôi Âm tự lần lượt bước ra tuyên đọc sắc lệnh thỉnh tội, ép Tân Hoàng đế phải tuân theo sự sắp đặt của họ và dừng toàn bộ công cuộc cải cách.
Đúng khoảnh khắc linh thiêng nhất, khi hoàng đế Linh Ngọc Hạ cúi đầu tế trời, Tần Mục từ dưới từng bước thong thả bước lên, dõng dạc tuyên bố truyền pháp chỉ của Thiên Thánh giáo. Sự xuất hiện bất ngờ của vị tân giáo chủ ma giáo khiến toàn bộ thiên đàn náo động dữ dội. Sứ giả các nước lân cận ngơ ngác nhìn nhau, còn văn võ bá quan cùng các trưởng lão tông phái thì sầm xè bàn tán. Không ngờ ma đạo lại táo tợn xông thẳng vào nghi lễ đăng cơ uy nghiêm của hoàng thất. Thấy vậy, thái tử Linh Ngọc Hạ mặt biến sắc, lập tức cùng các cao thủ hạ lệnh triệt hạ Tần Mục. Một tông chủ thế gia cậy tu vi cao cường liền nhảy ra tay, nhưng chưa kịp tới gần Tần Mục thì một tấm cờ lớn xuất hiện cản đòn. Ngay sau đó, một luồng kiếm quang sấm sét xé gió đoạt mạng hắn trong trước mắt, thân xác rơi bịch xuống đất làm đám đông xung quanh khiếp sợ giạt ra. Ngay lập tức, cuộc giao tranh bùng nổ dữ dội trên thiên đàn. Tần Mục nhẹ nhàng vung tay, hơn 360 đường chủ, 12 trấn giáo trưởng lão, 2 đại trấn giáo Thiên Vương và 8 đại đốc cha xứ của Thiên Ma giáo đồng loạt xuất hiện từ sau những tấm cờ lớn tung bay. Chiêu thức tung ra dồn dập, liên tục triệt hạ toàn bộ những kẻ có ý định cản đường. Cùng lúc đó, các thế gia đại phiệt trong nội thành như Tần Giản, Tô Vân Chi, Vệ Thiên Vương cũng nổi dậy, bao vây trừng phạt đám hòa thượng, đạo sĩ đang giam lỏng gia quyến họ. Chưa dừng lại ở đó, màn kịch đỉnh cao diễn ra khi Duyên Phong Đế và quốc sư Duyên Khang uống linh đan, mái tóc cùng diện mạo thực sự khôi phục trong chớp mắt. Thấy hoàng đế cự trào cùng quốc sư còn sống sờ sờ đứng ngay trên thiên đàn, toàn bộ văn võ bá quan, cấm vệ quân cùng các tướng sĩ lập tức bàng hoàng run rẩy. Nhận ra âm mưu cướp ngôi của thái tử, hàng trăm đại thần và binh lính đồng loạt quỳ rạp xuống tung hô hoàng thượng vạn tuế, lập tức quay đao tiêu diệt đám phản nghịch cùng phe phái tăng đạo. Lúc này đây, thái tử Linh Ngọc Hạ hoảng hốt đến cực điểm, nhận ra cục đã hoàn toàn sụp đổ. Hắn điên cuồng hóa thành chân long định xé xó bỏ chạy khỏi kinh thành, nhưng liền bị 8 đại đốc cha xứ của Thiên Ma giáo vung vạt áo bao vây, đánh tơi tả rồi đè quỳ rạp trước mặt Tần Mục. Chứng kiến một màn này, toàn bộ quảng trường thiên đàn chìm vào không gian lặng ngắt như tờ. Sứ giả các nước xót xa kinh hãi, các trưởng môn tông phái run rẩy, không dám thở mạnh trước uy phong lẫm liệt của vị giáo chủ trẻ tuổi. Tần Mục bước tới, ánh mắt lạnh như băng, hắn ghé sát tai Linh Ngọc Hạ, thản nhiên nói: "Điện hạ, ta không phải giúp hoàng đế, mà là vì Càn Thiên Vương và Lục Thiên Vương của thánh giáo ta." Dứt lời, Tần Mục rút thiếu bảo kiếm vung một đường kiếm quang rực rỡ tuyệt diệu. Xoẹt một tiếng, đầu của Linh Ngọc Hạ bay lên cao trước sự bàng hoàng, kinh hãi đến tột cùng của hàng ngàn con người có mặt tại hiện trường. Tân hoàng đế đăng cơ chưa đầy một buổi sáng đã bị tân giáo chủ Thiên Ma giáo chém đầu ngay trên tế đàn. Tinh huyết bắn tung xối xả xuống các bậc đá thiên đàn, chấm dứt ngắn ngủi triều đại phản nghịch trong sự khiếp đảm của sứ giả các nước và sự quy phục hoàn toàn của toàn bộ triều đình Duyên Khang. Sau khi phản loạn bị dập tắt hoàn toàn, Duyên Phong Đế khôi phục lại triều chính, giáng chỉ trừng phạt phe phản nghịch và sắc phong nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư làm thái tử giám quốc. Linh Ngọc Thư theo lời khuyên của Tần Mục và quốc sư đã quyết định hạ chiếu thỉnh tội trước thiên hạ nhằm xoa dịu thảm họa thiên tai và an ổn lòng dân. Về phần Tần Mục, hắn mang thủ cấp Linh Ngọc Hạ về Thánh Lâm Sơn tế bái trước mộ 2 vị thiên vương. Khi đứng dưới gốc thánh thụ trò chuyện cùng Ngọc Thiên Vương về đạo thánh nhân và sự phát triển của nhân tộc, Tần Mục nhận ra rằng những sáng tạo và công cụ của con người từ xe cộ, tàu bay đến việc đưa rau củ từ Nam ra Bắc đang từng ngày làm giàu thêm đại đạo thiên địa. Cuối cùng, Tần Mục quay trở lại Thái Học Viện, Cố Ly Noãn hay Ti liền vội vàng mở tiệc đón tiếp nồng nhiệt nhằm hòa giải ân oán cũ và kết giao với vị tân giáo chủ Thiên Ma giáo danh tiếng lẫy lừng, thậm chí còn nhận làm đồng hương đại khư để thắt chặt mối quan hệ. Màn trừng phạt thẳng tay dành cho tân hoàng đế Linh Ngọc Hạ đã giúp Duyên Khang khôi phục lại trật tự, đồng thời khẳng định uy danh độc tôn của Tần Mục cùng Thiên Ma giáo trước cả triều đình lẫn 2 đại thánh địa. Theo các bạn, liệu việc thái tử Linh Ngọc Thư ban chiếu thỉnh tội có xoa dịu được thảm họa thiên tai từ các vị thần linh? Và liệu đạo môn cùng Đại Lôi Âm Tự sẽ phản ứng ra sao sau khi kế hoạch thâu tóm Duyên Khang bị phá hủy hoàn toàn? Hãy để lại bình luận của bạn ngay dưới video này để chúng ta cùng thảo luận nhé! Đừng quên like và subscribe kênh YouTube Review 5 phút Pro để tiếp tục đồng hành cùng Tần Mục trong những hành trình chấn động tiếp theo. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!